Chào mừng quý vị quay trở lại với buổi tìm hiểu chuyên sâu của chúng ta. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đột nhập vào quy trình làm kiếm công nghiệp, cụ thể là tại nhà máy Yijing Jiangsuo ở Long Tuyền, Trung Quốc, một nơi có truyền thống làm kiếm lâu đời lắm đấy. Vâng, đúng vậy ạ. Khá là thú vị khi thấy kỹ thuật truyền thống và sản xuất công nghiệp hiện đại nó kết hợp với nhau ở đây. Thì hôm nay chúng ta sẽ tập trung vào 3 cái giai đoạn đầu tiên ấy. Từ một tấm thép thôi. Từ con số 0 luôn. Cho đến khi cái lưỡi kiếm cơ bản nó hình thành. Hay quá. Vậy mình bắt đầu luôn nhé. Giai đoạn 1, khởi nguồn từ thép tấm, dập phôi hàng loạt. Nghe đã thấy công nghiệp rồi, không giống lò rèn truyền thống lắm. À vâng, thay vì búa với đe thì đúng là họ dùng máy dập cơ khí rất là lớn. Thế nó hoạt động sao ạ? Thì công nhân họ sẽ đưa cái tấm thép phẳng vào máy. Máy dùng lực ép cực mạnh, ép cái khuôn xuống. Bụp một cái. Đúng rồi, bập một cái là ra ngay hình dạng thô của lưỡi kiếm. Nhanh lắm. Wow. Cái này người ta gọi là phương pháp stock removal, tức là loại bỏ vật liệu thừa từ tấm gốc ấy ạ. Nó khác hẳn với rèn truyền thống là forging, tức là phải nung nóng rồi mới đập. À, rèn thì mình hay thấy trong phim ảnh hơn. Vâng, dập phôi thế này thì năng suất cao, sản phẩm làm ra nó cũng đồng đều, rất hợp cho sản xuất số lượng lớn. Tất nhiên, kiếm rèn thủ công thì về lý thuyết, cấu trúc kim loại nó sẽ bền chắc hơn một chút do được nén lại. Vậy cái thép họ dùng ở đây là loại gì ạ? Có phải loại đặc biệt gì không? Thường thì là thép carbon công nghiệp thôi, khá phổ biến. Ví dụ như mã 1045 hay là 1060. Mấy con số đó có ý nghĩa gì ạ? Hai số cuối nó chỉ hàm lượng carbon, tính bằng phần trăm nhân với 100. Ví dụ 1060 là khoảng 0,6% carbon. Carbon càng cao thì thép càng cứng, giữ cạnh sắc tốt hơn. Nhưng mà nó cũng giòn hơn. À, đánh đổi ha. Vâng, tùy mục đích thôi. 1045 thì dễ gia công, có thể làm kiếm trưng bày giá rẻ. Còn 1060 thì cứng hơn, giữ độ bén tốt hơn. Đôi khi họ cũng dùng thép không dỉ nữa, cho mấy loại kiếm trang trí ấy mà, để đỡ phải bảo quản nhiều. Rồi, sau khi có cái phôi dẹt đó rồi, làm sao để nó thành hình lưỡi kiếm có độ vát, có cạnh? Mình sang giai đoạn 2, tạo dáng lưỡi kiếm. Đoạn này là dùng máy mài thô. Em thấy trong video là phôi được kẹp lại rồi đưa qua một cái bánh mài đá lớn. Đúng ạ, nó được đưa qua lại tự động trên bánh mài quay tốc độ rất cao. Và có nước chảy xối xả, với cả tia lửa bắn ra trông như pháo hoa. À, cái chi tiết tia lửa đó hay lắm. Người thợ có kinh nghiệm, họ nhìn tia lửa là đoán được loại thép đấy. Thật á? Làm sao được ạ? Thép mà nhiều carbon ấy, lúc mài tia lửa nó sẽ sáng trắng và nó bung tỏa ra thành nhiều nhánh nhỏ li ti. Ồ. Còn thép ít carbon hơn thì tia lửa màu nó cam sẫm hơn, đường đi cũng thẳng hơn, ít phân nhánh. Đó là kỹ năng quan sát, phải làm nhiều mới biết. Thế còn nước thì sao ạ? Chắc không phải chỉ để cho mát mắt đâu nhỉ? Không, nó cực kỳ quan trọng để chống cháy thép. Cháy thép? Vâng, ma sát giữa đá mài với kim loại nó sinh nhiệt khủng khiếp lắm. Nếu không có nước làm mát liên tục, nhiệt độ lên quá cao, nó sẽ phá hủy cấu trúc tinh thể của thép, làm mất độ cứng, coi như là lưỡi kiếm hỏng, thành đồ bỏ đi. Ra thế. Vậy là máy móc lo phần thô rồi. Nhưng mà để cho nó bén, nó tinh xảo hơn thì chắc phải cần đến tay người. Chính xác, đó là giai đoạn 3, tinh chỉnh và làm sắc. Lúc này là dấu ấn của tay nghề thủ công đây. Giờ thì công nhân vào việc. Em thấy họ dùng máy mài đai, trông linh hoạt hơn hẳn. Đúng rồi, họ dùng tay để điều khiển lưỡi kiếm, áp vào cái dây mài nhám đang chạy tốc độ cao. Nhìn họ làm có vẻ nhẹ nhàng, nhưng chắc là khó lắm. Khó chứ ạ, máy móc nó không có cảm nhận. Người thợ lành nghề họ phải cảm nhận qua tay. Độ rung này, rồi âm thanh, rồi mắt nhìn nữa, để điều chỉnh lực nhấn, góc độ sao cho hoàn hảo. Tạo ra mấy cái mặt vát nó phẳng, nó mịn, đường cạnh sắc nét, đối xứng. Cái này cần hàng ngàn giờ luyện tập đấy. Em thấy họ còn đổi mấy cái dây mài màu khác nhau liên tục. Nó có ý nghĩa gì đặc biệt không ạ? À, có đấy. Màu sắc, hay đúng hơn là cái mã trên đó, nó cho biết độ nhám, tức là độ mịn của hạt mài. Người ta hay gọi là grit. À, độ grit. Vâng, họ bắt đầu với dây nhám thô, tức là grit thấp, để xóa đi mấy vết xước lớn từ cái giai đoạn mài máy trước đó. Xong rồi dần dần chuyển sang các loại dây mịn hơn, grit cao hơn, để bề mặt thép nó càng ngày càng nhẵn bóng. Và quan trọng là định hình cái lưỡi cắt cuối cùng cho nó thật bén. Như vậy là chúng ta đã đi qua 3 bước khá là quan trọng rồi. Dập phôi này, mài thô bằng máy, rồi mài tinh bằng tay. Từ một miếng thép phẳng lì, giờ đã la hình hài một lưỡi kiếm cơ bản, sắc nữa. Đúng vậy ạ, nó đã có hình dáng, có độ sắc cần thiết rồi. Thế nhưng nếu mà nhìn kỹ bề mặt lúc này nó vẫn còn khá nhiều vết xước mờ. Vết xước do quá trình mài. Vâng, do các loại giấy nhám để lại. Nó chưa đạt được cái độ bóng loáng như gương mà mình hay thấy ở kiếm thành phẩm.
Nó là một công cụ sắc bén rồi, nhưng là về mặt thẩm mỹ thì vẫn chưa phải là cuối cùng. Vậy thì làm thế nào để từ cái bề mặt còn hơi sức sức này mà trở nên sáng loáng, bóng bẩy được? Đó chính là nhiệm vụ của công đoạn tiếp theo, công đoạn đánh bóng. Rất tỉ mỉ và cũng không kém phần quan trọng đâu ạ. Vậy thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về công đoạn đánh bóng này trong buổi thảo luận lần tới nhé. Chào mừng mọi người quay trở lại với hành trình khám phá nhà máy kiếm The Jinjong Zenji Sword. Chúng ta đã đi qua 3 công đoạn đầu tiên rồi. Vâng. Bây giờ thì mình sẽ cùng vén làn các giai đoạn hoàn thiện cuối cùng nhỉ? Chính xác. Đây là lúc mà mấy thanh thép bắt đầu thực sự thành hình, không chỉ sắc mà còn phải đẹp nữa. Kiểu như thổi hồn cho kiếm ấy. Hay thế. Vậy mình tiếp tục luôn nhé. Giai đoạn 4, đánh bóng. Nghe thôi đã thấy sáng loáng rồi. Sau khi mài sắc xong này, tôi thấy lưỡi kiếm được đưa vào một cái máy đánh bóng tự động. Nó có mấy cái bánh vải lớn quay tít, mà hình như họ có bôi cái gì đó lên bánh vải thì phải, màu trắng trắng. Đúng rồi, đó là cái hợp chất đánh bóng. Nó thường có mấy cái hạt mải siêu nhỏ, ví dụ như oxit nhôm, trộn chung với sáp. Sáp à? Vâng, sáp. Thì khi cái bánh vải nó quay, ma sát nó nóng lên, làm sáp chảy ra. Cái sáp chảy đó nó sẽ giữ mấy hạt mài tiếp xúc liên tục với lưỡi kiếm. Để làm gì à? Thì để nó loại bỏ mấy cái vết xước siêu nhỏ còn lại sau khi mài, rồi tạo độ bóng cho bề mặt kim loại. Làm tự động thế này thì nó nhanh, mà độ bóng nó cũng đều hơn nhiều. Ra thế. Tôi cứ nghĩ là kiếm thì phải bóng loáng như gương mới là đẹp nhất, mới là đỉnh. Nhưng có phải lúc nào cũng thế không? Cái này cũng hay này. Đúng là bóng gương thì nhìn rất là ấn tượng, nhưng mà nó lại cực kỳ dễ xước, rồi bám vân tay nữa, bảo quản mệt lắm. Thế nên là ở nhiều người, kể cả nhà sản xuất lẫn người dùng ấy, lại thích cái kiểu hoàn thiện gọi là satin hơn. Satin Là sao ạ? tức là bề mặt nó hơi mờ một chút thôi. Nó vẫn đẹp, nhưng mà nó che mấy cái vết xước nhỏ hay dấu vân tay tốt hơn nhiều. Nói chung là thực dụng hơn. Chà, hóa ra không phải cứ bóng nhất là tốt nhất đâu nhỉ. Hay thật. Giờ mình sang giai đoạn 5 nhé. Chế tác phụ kiện và hoàn thiện chuôi kiếm. Ok. Đây là lúc mà mấy cái chi tiết phụ như là vành chắn tay, cái tsuba á, hay là cái đốc chuôi Kashira được lắp vào. Trông cũng tinh xảo phết đấy chất. Mấy cái phụ kiện này thì thường họ đúc hàng loạt bằng hợp kim kẽm. Kẽm á? Sao lại là kẽm? Vì nó rẻ, mà lại dễ đúc thành mấy cái hình thù phức tạp, nhiều chi tiết nhỏ. Đúc xong thì họ sơn màu lên, hoặc là trang trí thêm thủ công một chút. Thế độ bền thì sao? So với thép hay đồng thì? Tất nhiên là không bền bằng thép hay đồng truyền thống rồi, nhưng mà nó phù hợp cho sản xuất số lượng lớn, giá thành rẻ. Đây là ví dụ rõ nhất cho việc họ ưu tiên tốc độ và chi phí đấy. Hiểu rồi. Và... không thể không nhắc đến cái đoạn quấn chuôi kiếm, cái tsukamaki ấy. Tôi thấy công nhân họ làm thủ công nhìn tỉ mỉ lắm. Đúng vậy, công đoạn này vẫn cần tay nghề. Mà tôi để ý nhá, bên dưới cái lớp dây quấn ito màu mè kia có một lớp lót gì đó trông sần sùi. Cái đó quan trọng đấy. Nó thường là da cá đuối thật, hoặc là da nhân tạo làm giả bề mặt đó. Chính cái sự sần sùi đó nó tạo ma sát. Ma sát để làm gì? Để rút cái dây quấn ito bên ngoài, thường là bằng lụa hoặc cotton, nó không bị trượt, không bị xô lệch khi mình cầm nắm, nhất là lúc vung kiếm mạnh. Nó giữ cho dây quấn cố định. Ra vậy. Còn cái kiểu quấn dây thành hình thoi đan xen nhau ấy, nó là kiểu truyền thống của Nhật. Vừa đẹp mắt mà vừa làm cho tay cầm cực kỳ chắc chắn. Tôi còn thấy mấy cái miếng kim loại nhỏ nhỏ gọi là minuki đúng không? Được đặt dưới lớp dây quấn nữa. Trông sao xinh xinh, chắc để trang trí thôi nhỉ? Không hẳn chi để trang trí đâu, nó có công năng của nó đấy. Thật á? Là gì vậy? Cái vị trí đặt minuki ấy, nó giúp người dùng định vị được đúng cái vị trí đặt tay trên chuôi kiếm một cách chính xác mà không cần phải nhìn xuống. Trong võ thuật thì cái này quan trọng lắm. Nó giúp mình cảm nhận đúng vị trí tay cầm ngay lập tức. Chi tiết nhỏ mà có võ đấy. Quá bất ngờ. Toàn những thứ mình không để ý. Vậy là sắp xong rồi nhỉ? Giai đoạn 6. Lắp ráp cuối cùng và... kiểm tra chất lượng. Chính xác. Giờ là ghép mọi thứ lại với nhau. Thế lưỡi kiếm được gắn vào chuôi bằng cách nào? Tôi không thấy chốt gì cả. Họ dùng... keo à? Vâng, thường là keo epoxy công nghiệp. Đây lại là một điểm khác biệt lớn nữa so với kiếm Nhật truyền thống. Khác thế nào à? Kiếm Nhật xịn người ta dùng chốt tre, gọi là mekugi. Cái chốt đó có thể tháo ra để lấy lưỡi kiếm ra bảo dưỡng, lau chùi. Còn ở đây thì dùng keo. Đúng rồi, dùng keo epoxy thì nó nhanh, rẻ và cũng đủ chắc chắn cho mục đích sử dụng của loại kiếm sản xuất hàng loạt này. Nhưng mà rõ ràng là nó ưu tiên tốc độ lắp ráp hơn là khả năng bảo trì như kiếm truyền thống. Tháo ra là hỏng luôn. Hiểu rồi. Và cuối cùng, không thể thiếu được là khâu kiểm tra chất lượng, QC. Tôi thấy có một anh công nhân cầm kiếm lên xoay xoay ngắm nghía kỹ lắm. Đúng vậy, khâu này cực kỳ quan trọng.
Họ kiểm tra cái mà dân trong nghề gọi là fit and finish. Fit and finish. Nghĩa là sao? Nghĩa là kiểm tra tổng thể đấy. Độ khít của các bộ phận lắp ráp này, lưỡi kiếm có thẳng không này, chuôi có chắc không này, rồi mấy cái phụ kiện có bị lỏng lẻo không. Rồi họ kiểm tra xem lưỡi kiếm tra vào vỏ có êm không, có giữ chắc không, dây quấn có đều có chặt tay không. Và tất nhiên là kiểm tra lại độ sắc bén cơ bản nữa. Tất cả mấy cái đó quyết định chất lượng cuối cùng của thanh kiếm. Vậy là chúng ta đã đi hết cả quá trình rồi đấy. Từ một tấm thép phẳng lì ban đầu, qua bao nhiêu công đoạn, cuối cùng thành một thanh kiếm hoàn chỉnh sẵn sàng đóng gói. Đúng là một sự kết hợp giữa máy móc công nghiệp và cả sự khéo léo của con người ở một vài khâu. Chính xác. Cái quy trình này nó cho thấy rất rõ là ngành sản xuất kiếm, dù là một sản phẩm mang tính truyền thống, nó đã phải thích ứng với thời đại công nghiệp như thế nào, phải cân bằng giữa hiệu quả sản xuất, giá thành và cả yếu tố thẩm mỹ nữa. Dù chắc chắn là nó khác nhiều so với cách làm thủ công tỉ mỉ ngày xưa. Thế thì nhìn rộng ra một chút, toàn bộ câu chuyện này nó nói lên điều gì nhỉ? Có lẽ là cách mà những vật phẩm mang tính biểu tượng văn hóa sâu sắc như thanh kiếm đang được tái định nghĩa, được điều chỉnh để phù hợp với nền kinh tế sản xuất hàng loạt toàn cầu ngày nay. Đúng vậy. Và nó cũng để lại một câu hỏi khá thú vị cho chúng ta suy ngẫm, phải không? Khi mà một đồ vật nó giàu tính lịch sử, giàu kỹ thuật như thanh kiếm lại được tạo ra bằng quy trình công nghiệp hiện đại, hàng loạt như vậy, thì điều gì mới thực sự tạo nên cái giá trị cốt lõi của nó trong thời đại này? Liệu có còn là vật liệu quý hiếm, là quy trình chế tác bí truyền không? Hay là giá trị đó giờ đây nó nằm nhiều hơn ở câu chuyện, ở biểu tượng và ở cái ý nghĩa mà người chủ sơ hữu gửi gắm vào thanh kiếm đó?